giờ Jenny đang đứng cạnh với võ sĩ Châu La, đại diện đến từ Trung Quốc. Và anh có thể chia sẻ cảm xúc của mình ngay sau trận đấu vừa rồi được không? 现在感受就是，首先越南这个地方很舒服，越南这个国家很好，然后富国岛环境也很好，比赛氛围啊，观众的气氛都很好。然后首先也感谢我的对手能接这场比赛。我从中国异国他乡来到这儿比赛也不是很容易，所以说感谢大家的支持，感谢越南的朋友、粉丝朋友。 Vậy thì ngày hôm nay anh đánh giá thế nào về đối thủ của mình là anh Hà Thế Anh ạ? 对他评价呢很好，他也是个很不错的选手。大家都是运动员，都不容易，我也知道运动员背后的那种酸爽，所以说我也希望他能继续加油。 Và vậy thì sau cái trận đấu này thì sự tôn trọng của anh dành cho anh Hà Thế Anh có tăng lên hay không ạ? 尊重那一直都是尊重，因为运动员诋毁运动员没意思，运动员都不容易，所以说赛前那些都是炒作，为了比赛的流量而来，所以说我对他也是很认可，希望他继续加油，我也继续加油，我们共同一起进步，走向更高的台阶。 Vâng, cảm ơn anh rất nhiều. Xin Thank you, thank you.